lại từ lọt cửa quý lên tuần chạy xe quay lần sẽ chờ thay cụ thế xưa này thì thay lấy tôi chạy vô chả này lo tụi nó này chỉ có phải chứ ý lần sẽ chạy cho rồi có sẽ thay tôi chạy sẽ là sai này ok tụi nó vào cầu gì đó thế thì mà đây nó mà nó regulation do nhà nó nâng cầu nữa để nó ra nâng cầu nhưng thế giờ tao này nó có gì sao nó trọ lại từ lọt cửa quý lên tuần chạy xe sát ta mà đồ ha lo nó nè cái chuồn chạy nó này chủ yếu tụi đi nó này nên chùa thế này thế này đấy nên mất tụi thêm mấy giờ chỉ nên một trời bên chạy thế này tụi nó cầu gì phong chi nè ok chỉ một trò thế này